Chào mừng các em đến với kênh Cô Giang Toán. Hôm nay cô Giang sẽ hướng dẫn các em học sinh lớp 9 giải đề tham khảo tuyển sinh vào lớp 10 năm học 2026-2027. Môn thi toán của Sở Giáo dục và Đào tạo Thành phố Hồ Chí Minh. Trước khi vào bài, các em hãy vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Ta bắt đầu vào đề của cụm 1 để tham khảo số 1. Bài 1 1,5 điểm. Cho hàm số y bằng x bình trên 4. Câu A là vẽ đồ thị P. Câu B là tìm điểm K thuộc P có tung độ nhỏ hơn hoành độ 1 đơn vị. Chúng ta vào giải quyết bài toán này như sau. Ta thực hiện vẽ đồ thị hàm số là P. Hàm số có dạng y bằng x bình trên 4. Thứ nhất là ta lập bảng giá trị. X ta lấy các giá trị là -4, -2, 0, 2, 4. Và lúc đó các giá trị tương ứng của y bằng x bình trên 4. Tại x bằng 0 thì y bằng 0. Tại x bằng 2 thì 2 bình là 4, rút gọn 4 còn 1. Tại x bằng 4, 4 bình rút gọn 4 còn 4. Lấy đối xứng. Tại x bằng 2, y bằng 1 thì x bằng -2, y cũng bằng 1. Tại x bằng 4, y bằng 4 thì x bằng -4, y cũng bằng 4. Bây giờ chúng ta đi vẽ đồ thị của hàm số y bằng x bình trên 4. Đồ thị là parabol đi qua các điểm như sau. Điểm thứ nhất ta chọn là điểm O có tọa độ 0, 0. Điểm thứ hai ta chọn là điểm tọa độ 2, 1. Điểm thứ ba ta chọn điểm đối xứng với nó là -2, 1. Điểm thứ tư là điểm có tọa độ 4, 4. Và điểm thứ năm là điểm đối xứng điểm 4, 4 qua trục OI, đó là điểm -4, 4. Đồ thị hàm số y bằng x bình trên 4. Ký hiệu là P. Đồ thị hàm số y bằng x bình trên 4, ký hiệu là P, là parabol, có đỉnh là điểm O, tọa độ 0, 0. Có trục đối xứng là trục OI. Đồ thị nằm bên trên trục hoành OX. Vì hệ số A bằng 1/4 lớn hơn 0. Ta sang câu B. Tìm điểm K thuộc P có tung độ nhỏ hơn hoành độ 1 đơn vị. Vì điểm K thuộc P có tung độ nhỏ hơn hoành độ 1 đơn vị, nên ta có tung độ của điểm K là IK bằng XK trừ đi 1. Thay x bằng XK, y bằng XK trừ 1. Vào hàm số y bằng x bình trên 4 thì ta được chỗ của y ta ghi là XK trừ 1 bằng chỗ của x bình ta viết là XK tất cả bình trên 4. Ta vừa quy đồng vừa sắp xếp lại, ta được XK tất cả bình trên 4 thì bằng 4 thừa số với K trừ 1 trên 4. Chúng ta thực hiện khử mẫu. Như vậy ta được XK bình phương bằng 4XK trừ đi 4. Thực hiện chuyển vế, ta được XK bình phương trừ đi 4XK cộng 4 bằng 0. Ở vế trái có dạng XK trừ 2 tất cả bình bằng 0. Từ đây ta suy ra XK trừ đi 2 bằng 0. Tức là XK bằng 2. Có nghĩa là hoành độ của điểm K là 2. Vì XK bằng 2 thì cho nên chúng ta tính ra Y của K. IK bằng XK trừ 1 tức là bằng 2 trừ đi 1. Vậy kết quả bằng 1. Từ đây ta kết luận được điểm K có tọa độ là 2, 1. Ta sang bài số 2, 1 điểm. Cho phương trình 3x bình cộng 2x trừ 5 bằng 0. Câu hỏi A. Chứng minh phương trình trên có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Câu hỏi B. Không giải phương trình, tính giá trị của biểu thức T bằng x1 trừ 2x2 tất cả thừa số với x2 trừ x1 cộng với x2 bình phương.
Chúng ta đi giải bài toán này như sau. Ta vào câu A, chứng minh phương trình trên có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Thì để chứng minh một phương trình bậc 2 có hai nghiệm x1, x2, chúng ta xác định các hệ số A, B, C. Ta có thể tính delta hoặc delta phẩy. Nếu nó lớn hơn 0 thì phương trình sẽ có hai nghiệm phân biệt. Hoặc là A và C trái dấu thì phương trình cũng có hai nghiệm phân biệt. Trong bài toán này ta có A bằng 3 lớn 0 và C bằng âm 5 nhỏ hơn 0. Do đó tích AC nhỏ hơn 0, vậy delta lớn hơn 0 nên phương trình luôn có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Ta sang phần B là không giải phương trình, hãy tính giá trị của biểu thức T bằng x1 trừ 2x2 tất cả thừa số với x2 trừ x1 cộng với x2 bình phương. Nhìn vào biểu thức T thì ta thấy nó có chứa x1, x2, do đó chắc chắn phải sử dụng hệ thức VS cho phương trình bậc 2. Vì phương trình 3x bình cộng 2x trừ 5 bằng 0 luôn có hai nghiệm phân biệt x1, x2. Nên theo định lý VS ta có x1 cộng với x2 bằng trừ b trên a, tức là bằng trừ 2/3. Còn x1, x2 thì bằng c trên a, tức là bằng trừ 5/3. Bây giờ chúng ta đi tính biểu thức T bằng x1 trừ 2x2 thừa số với x2 trừ x1 tất cả cộng với x2 bình phương. Thì chúng ta thực hiện phép nhân đa thức với đa thức bằng x1, x2 trừ đi 2x2 bình phương rồi trừ đi x1 bình phương cộng với 2 lần x1, x2 rồi cuối cùng cộng với x2 bình. Ta thực hiện rút gọn. Ta có x1, x2 cộng 2x1, x2 là 3x1, x2. Trong bài toán có trừ x1 bình, còn trừ 2x2 bình cộng x2 bình thì còn trừ x2 bình. Ta phục hồi hàng đẳng thức là 3x1, x2, ta thêm 2x1, x2 là 5x1, x2 trừ đi x1 bình rồi trừ đi 2x1, x2 do chúng ta vừa thêm vào rồi trừ đi x2 bình. Thực hiện đưa ba số hạng trừ x1 bình trừ 2x1, x2 trừ x2 bình vào trong ngoặc đằng trước có dấu trừ thì xuất hiện hàng đẳng thức x1 cộng x2 tất cả bình. Ta thực hiện thay số khi chúng ta tính x1 cộng x2 và x1 nhân x2 thì bằng 5 nhân với x1, x2 ta thay bằng trừ 5/3 rồi trừ đi x1 cộng x2 chúng ta thay bằng trừ 2/3 rồi tất cả bình phương. Ta thực hiện nốt phép tính này bằng trừ 25/3 trừ đi 4/9. Chúng ta thực hiện quy đồng, mẫu chung là 9. Thì 9 chia 3 được thừa số phụ là 3 nhân với trừ 25 thì nó thành trừ 75 trừ đi 4 trên 9. Thực hiện thu gọn ở trên tử là trừ 75 trừ 4 thì bằng trừ 79/9. Do đó chúng ta kết luận T bằng trừ 79/9. Ta sang bài tập số 3, 1,5 điểm. Thời gian tự học tại nhà của bạn Tú trong một tuần được biểu diễn trong biểu đồ cột sau đây. Cái biểu đồ trên màn hình. Câu A, tính thời gian trung bình bạn Tú tự học tại nhà mỗi ngày trong một tuần. Câu B, chọn ngẫu nhiên một ngày trong tuần. Tính xác suất của các biến cố sau. Biến cố A là ngày được chọn có thời gian tự học tại nhà của bạn Tú lớn hơn 170 phút. Biến cố B là ngày được chọn có thời gian tự học tại nhà của bạn Tú không quá 160 phút. Giờ chúng ta đi giải bài toán này như sau. Câu A là tính thời gian trung bình bạn Tú tự học tại nhà mỗi ngày trong một tuần. Thì đầu tiên chúng ta tính số ngày trong một tuần. Từ thứ Hai đến Chủ nhật, ngày nào cũng học. Như vậy tổng cộng số ngày là 7 ngày. Do đó chúng ta ghi như sau. Số ngày trong tuần tính từ thứ Hai đến Chủ nhật là 7 ngày. Bây giờ chúng ta tính thời gian trung bình bạn Tú tự học tại nhà mỗi ngày trong tuần. Thì chúng ta lấy tổng thời gian chia cho tổng số ngày. Nên thời gian trung bình bạn Tú tự học tại nhà mỗi ngày trong một tuần là T
Cái thời gian trung bình này chúng ta tính như sau. Trên tử là 162 cộng 135 cộng 170 cộng 150 cộng 180 cộng 175 và cộng 190. Đó là những con số trên cái biểu đồ. Tất cả chia cho tổng là 7 ngày. Chúng ta thực hiện cộng tử thì được kết quả là 1162 chia cho 7. Rồi thực hiện phép chia thì nó bằng 166, đơn vị là phút. Như vậy trung bình bạn Tú tự học tại nhà mỗi ngày trong một tuần là 166 phút. Ta sang câu B. Chọn ngẫu nhiên một ngày trong tuần, tính xác suất của biến cố sau. Ở biến cố A là ngày được chọn có thời gian tự học tại nhà của bạn Tú lớn hơn 170 phút. Thì chúng ta nhìn vào biểu đồ cột, ta sẽ tìm ra được những cái thời gian bạn tự học tại nhà lớn hơn 170 phút. Đó là cái cột ngày thứ 6 180 phút, cột ngày thứ 7 175 phút và cột ngày Chủ nhật là 190 phút. Do đó chúng ta ghi như sau. Có tập hợp A bao gồm các số là 180, 175 và 190. Ta sắp xếp theo thứ tự là 175, 180 và 190 cho nó đẹp mắt thôi, còn viết thế nào cũng được. Thì tập hợp A này có số phần tử là 3 phần tử. Ta tính xác suất của biến cố A là nó là P của A bằng 3 phần tử chia cho tổng cộng là 7. Như vậy được 3 phần 7. Cũng tương tự như vậy, ta tính xác suất cho biến cố B là ngày được chọn có thời gian tự học tại nhà của bạn Tú không quá 160 phút. Như vậy chúng ta tìm ở trong biểu đồ cột thì những cái ngày học không quá 160 phút đó là ngày thứ 3 135 phút, ngày thứ 5 150 phút. Như vậy có 2 phần tử. Do đó chúng ta tính xác suất của biến cố B là P của B thì bằng 2 phần 7. Ta sang bài 4, 1 điểm. Trên một miếng đất hình chữ nhật có chiều rộng x mét, x lớn hơn 0, chiều dài là 2x cộng 10 mét. Người ta làm một lối đi hình bình hành có bề rộng là 2 mét. Phần còn lại là 2 miếng đất hình thang vuông có diện tích bằng nhau. Người ta dự kiến trồng hoa hồng và hoa cúc. Câu hỏi A là viết biểu thức A biểu diễn diện tích trồng hoa hồng theo x. Câu hỏi B, người ta dự kiến lát sỏi lối đi, chi phí cho mỗi mét vuông lát sỏi hết 120.000 đồng. Hỏi chi phí để làm lối đi là bao nhiêu? Biết diện tích miếng đất trồng hoa hồng là 45 mét vuông. Chúng ta vào giải câu A. Đầu tiên chúng ta đi tính diện tích mảnh đất hình chữ nhật. Đó là chiều rộng là x, chiều dài là 2x cộng 10. Do đó ta có được x nhân 2x cộng 10. Thực hiện phép tính thì được 2x bình cộng 10x, đơn vị là mét vuông. Tiếp theo ta tính diện tích của lối đi. Thì lối đi là một cái hình bình hành có chiều dài là 2 mét và chiều cao là x mét. Do đó diện tích của nó chính là 2x, đơn vị là mét vuông. Vì đề bài cho phần còn lại của 2 miếng đất để trồng hoa hồng và hoa cúc nó có diện tích bằng nhau. Do đó chúng ta lấy diện tích của cả hình chữ nhật ban đầu trừ đi diện tích lối đi rồi chia cho 2. Vậy diện tích đất trồng hoa hồng là, ta lấy diện tích mảnh đất là 2x bình cộng 10x, trừ đi diện tích lối đi là 2x, rồi tất cả đem chia cho 2. Do 2 miếng đất trồng hoa là có diện tích bằng nhau. Do đó ta có biểu thức 2x bình cộng 10x, rồi trừ đi 2x, tất cả đem chia cho 2. Ta thực hiện rút gọn biểu thức này. 2x bình để nguyên, còn 10x trừ 2x thì còn cộng 8x, dưới mẫu là 2. Lúc này tử chia hết cho mẫu cho nên chúng ta thực hiện chia. 2x bình chia cho 2 được x bình, còn 8x chia 2 được 4x, đơn vị là mét vuông. Vậy diện tích đất trồng hoa hồng là x bình cộng 4x, mét vuông. Ta sang phần B. Phần B thì đề bài cho biết diện tích miếng đất trồng hoa hồng là 45 mét vuông. Do đó ta có cái phương trình
là x bình cộng với 4x thì bằng 45. Ta chuyển về phương trình bậc 2 quen thuộc, đó là x bình cộng 4x trừ 45 bằng 0. Ở phương trình này hệ số b chẵn cho nên chúng ta thực hiện công thức nghiệm thu gọn. Nó có a bằng 1, b bằng 4 cho nên b phẩy bằng 2 và c bằng âm 45. Delta phẩy thì bằng b phẩy bình trừ đi AC. Như vậy bằng 2 bình trừ đi 1 nhân với âm 45. Nó bằng 4 cộng với 45, tức là bằng 49, lớn hơn 0. Số này là số chính phương nên tính căn bậc 2 của delta phẩy bằng căn của 49, bằng 7. Vì delta phẩy lớn hơn 0 nên phương trình có hai nghiệm phân biệt, x1 và x2. Ta tính x1 bằng công thức là trừ b phẩy cộng căn delta phẩy trên a. Vậy thay số vào bằng trừ 2 cộng với 7 trên 1. Vậy kết quả bằng 5. Số 5 này thỏa điều kiện x lớn 0 cho nên chúng ta chọn. Tiếp tục tính x2 bằng trừ b phẩy trừ căn delta phẩy trên a. Như vậy nó bằng trừ 2 trừ 7 trên 1. Vậy nó bằng trừ 9. Nó không thỏa điều kiện x lớn 0 cho nên ta loại. Bây giờ đề bài yêu cầu chúng ta tính chi phí để làm nối đi là bao nhiêu. Do đó khi chúng ta biết được x bằng 5, do đó chúng ta đi tính diện tích nối đi. Diện tích nối đi là diện tích hình bình hành bằng một cạnh nhân với chiều cao ứng với cạnh ấy. Như vậy bằng 2 nhân với x, tức là bằng 2 nhân 5 thì bằng 10 mét vuông. Vậy chi phí để làm nối đi là ta lấy 120 nhân 10 bằng 1.200.000. Chúng ta đổi ra tiền đồng thì bằng 1.200.000 đồng. Ta sang bài 5 một điểm. Trong hình vẽ 6 lon nước ngọt hình trụ được đặt sát nhau trong thùng cắt tông có dạng hình hộp chữ nhật. Mỗi lon có đường kính 7 cm và chiều cao 11 cm. Câu hỏi A, tính thể tích thùng cắt tông. Câu hỏi B, tính thể tích phần còn trống trong thùng cắt tông khi đựng 6 lon nước ngọt. Các kết quả làm tròn đến hàng đơn vị. Biết công thức tính thể tích khối trụ là V bằng pi R bình nhân H, trong đó R là bán kính đáy, H là chiều cao. Vậy chúng ta đi giải bài toán này. Ta đi vào câu A là tính thể tích thùng cắt tông. Thì ta thấy trong thùng cắt tông thì có 6 cái lon nước ngọt hình trụ được đặt sát vào nhau. Chiều dài của nó là 3 lon, đường kính của 3 lon, chiều rộng là đường kính của 2 lon và chiều cao là 11 cm. Do đó ta có chiều cao của thùng cắt tông là 11 cm. Tiếp theo ta tính chiều dài của thùng cắt tông là 3 lon. Ta lấy 3 nhân với đường kính của nó là 7, như vậy bằng 21 cm. Cũng tương tự như vậy, ta tính chiều rộng của thùng cắt tông. Nó là 2 lon nhân với đường kính của nó là 7. Như vậy bằng 2 nhân 7 bằng 14 cm. Ta biết rằng muốn tính thể tích của một hình hộp chữ nhật thì bằng chiều dài nhân chiều rộng nhân chiều cao. Do đó lúc này chúng ta đi tính thể tích của thùng cắt tông là, ta ghi tắt thể tích của thùng cắt tông là V của thùng cắt tông bằng chiều cao là 11 nhân với chiều dài là 21 và nhân với chiều rộng là 14 cm. Thực hiện phép tính ta được kết quả là 3.234. Đơn vị là cm khối, thì đây là đơn vị của thể tích. Tiếp theo ta sang câu B. Tính thể tích phần còn trống trong thùng cắt tông khi đựng 6 lon nước ngọt. Để tính thể tích phần còn trống thì chúng ta tính thể tích của 6 lon nước ngọt, rồi lấy thể tích của thùng trừ đi thể tích của 6 lon thì chúng ta sẽ ra cái thể tích phần còn trống. Do đó thể tích của 6 lon nước ngọt là 6 nhân với V của một lon thì bằng 6 nhân với, theo công thức là pi R bình nhân với H.
Như vậy nó bằng 6 nhân với pi nhân với r của một lon chính là đường kính chia 2, tức là 7 chia 2, rồi tất cả bình phương. Nhân với h là chiều cao của nó là 11. Như vậy bằng 6 nhân pi nhân 3,5 bình phương nhân với 11. Ta thực hiện phép tính. Tính 6 nhân 3,5 bình nhân 11 thì bằng 808,5 rồi nhân với pi. Xấp xỉ bằng 2539 cm khối. Do yêu cầu của bài làm tròn kết quả đến hàng đơn vị. Ta tính thể tích phần còn trống trong thùng cắt tông khi đựng 6 lon nước ngọt. Đó là số gần đúng, chúng ta ghi chữ khoảng là 3234 trừ đi 2539. Nó bằng 695 cm khối. Ta sang bài 6, 1 điểm. Để đảm bảo dinh dưỡng trong bữa ăn hàng ngày thì mỗi gia đình 4 thành viên cần 900 đơn vị protein và 400 đơn vị lipid trong thức ăn hàng ngày. Mỗi kg thịt bò chứa 800 đơn vị protein và 200 đơn vị lipid. Còn mỗi kg thịt heo chứa 600 đơn vị protein và 400 đơn vị lipid. Biết giá thịt bò là 100.000 đồng trên 1 kg và thịt heo là 70.000 đồng trên 1 kg. Tính tổng số tiền mua thịt bò và thịt heo để đảm bảo dinh dưỡng hàng ngày cho 4 người. Chúng ta đi giải quyết bài toán này như sau. Đầu tiên ta đi lập bảng, bao gồm 3 dòng 4 cột. Cái ô thứ nhất ta không ghi gì cả. Ở trên dòng thứ nhất, ô thứ hai ta ghi khối lượng. Khối lượng này là khối lượng của protein và lipid. Ô thứ hai ta ghi khối lượng. Thứ ba là protein và thứ tư là lipid. Thức ăn hàng ngày sử dụng, thứ nhất là thịt bò và thứ hai là thịt heo. Được tổng số tiền thịt bò và thịt heo đảm bảo dinh dưỡng hàng ngày thì chúng ta phải biết được cái khối lượng của nó là bao nhiêu, rồi chúng ta thực hiện nhân với giá tiền. Chúng ta sẽ đi giải bài toán này bằng cách lập hệ phương trình. Để tính được tổng số tiền thì chúng ta sẽ tính được khối lượng thịt bò và khối lượng thịt heo. Nếu ta gọi khối lượng thịt bò là x kg thì lượng protein trong đó là 800x và lipid là 200x. Ta gọi thịt heo có khối lượng là y kg thì lúc này theo đề bài ta có protein trong thịt heo là 600y và trong lipid trong thịt heo là 400y. Vì đề bài yêu cầu là cần 900 đơn vị protein và 400 đơn vị lipid. Như vậy ta lập được hệ phương trình 800x cộng 600y bằng 900 và 200x cộng 400y bằng 400. Sau khi giải hệ phương trình, chúng ta sẽ tìm được x và y. Đó, chúng ta đi tính tổng số tiền mua thịt bò và thịt heo để đảm bảo dinh dưỡng hàng ngày cho 4 người. Chúng ta cần tính số tiền mua thịt bò, rồi số tiền mua thịt heo, sau đó tính tổng số tiền là kết thúc bài toán. Ta trình bày lời giải bài toán này như sau. Ta gọi khối lượng thịt bò cần dùng trong một ngày cho 4 người là x đơn vị là kg. Điều kiện là x lớn hơn 0. Và cũng tương tự như vậy, gọi khối lượng thịt heo cần dùng trong một ngày cho 4 người là y kg. Điều kiện cũng y lớn hơn 0. Do lượng protein trong một ngày cần cho 4 người là 900 đơn vị. Do đó ta có phương trình 800x cộng 600y bằng 900. Phương trình này cả hai vế cùng chia hết cho 100, cho nên chúng ta thực hiện chia cả hai vế cho 100 để được phương trình đơn giản hơn. Phương trình là 8x cộng 6y bằng 9. Đây gọi là phương trình 1. Phương trình về lượng lipid. Lượng lipid trong một ngày cần cho 4 người là, phương trình thứ hai là 200x cộng 400y bằng 400. Để thuận lợi cho việc giải hệ phương trình thì chúng ta thực hiện chia cả hai vế của phương trình này cho 25. Được phương trình là 8x cộng 16y bằng 16. Đây là phương trình 2.
Từ 1 và 2 ta có hệ phương trình. Phương trình thứ nhất là 8x cộng 6y bằng 9. Và phương trình thứ hai là 8x cộng 16y bằng 16. Thực hiện trừ cả hai phương ta thực hiện trừ hai phương trình cho nhau vế với vế và lấy phương trình thứ hai trừ phương trình số 1 thì ta được 16y trừ 6y còn 10y, 16 trừ 9 thì còn 7. Và ở phương trình thứ hai ta tiếp tục chia cả hai vế cho 8 thì ta được là x cộng 2y bằng 2, được phương trình đơn giản hơn để thực hiện giải. 10y bằng 7 thì y bằng 7 phần 10, tức là bằng 0,7. Còn x cộng 2y bằng 2, tức là x cộng với 2 nhân 0,7 bằng 2. Ở phương trình 1 thì y bằng 0,7. Còn phương trình 2 thì x bằng 2 trừ đi 2 nhân 0,7 là 1,4. Vậy kết quả bằng 0,6. X và y tìm được đều thỏa điều kiện chúng ta đặt ra, cho nên ghi chọn hết. Lúc này chúng ta tính được khối lượng thịt bò cần mua và khối lượng thịt heo cần mua trong một ngày. Vậy tổng số tiền mua thịt bò và thịt heo để đảm bảo dinh dưỡng hàng ngày cho 4 người là thịt bò thì ta nhân với giá của nó. Ở đây thịt bò ta gọi là x. Như vậy ta lấy 100.000 nhân với x là 0,6. Cộng với thịt heo thì ta nhân với 70.000, tức là 0,7 nhân với 70.000. Thực hiện phép tính thì được 60.000 cộng với 49.000. Kết quả bằng 109.000 đồng. Ta sang bài 7, 3 điểm. Từ điểm A nằm ngoài đường tròn tâm O bán kính R, vẽ hai tiếp tuyến AB, AC. B và C là tiếp điểm. Vẽ đường kính BD của đường tròn O. Gọi K là hình chiếu của C trên BD. CK cắt AD tại Y. Gọi H là giao điểm của OA và BC. Câu hỏi A, chứng minh tứ giác ABOC nội tiếp và AO vuông góc BC. Câu B là chứng minh Y là trung điểm của CK. Câu C, đường thẳng BD và đường thẳng AC cắt nhau tại S. Tia SI cắt AB tại M. Giả sử OA bằng 2R. Hãy tính diện tích của tứ giác AMOC theo bán kính R của đường tròn O. Ta vẽ đường tròn tâm O bán kính R. Ta lấy điểm A ngoài đường tròn O. Vẽ hai tiếp tuyến AB và AC với đường tròn. Trong đó B và C là tiếp điểm. Ta đi vào chứng minh câu A là chứng minh tứ giác ABOC nội tiếp và AO vuông góc BC. Ý thứ nhất là chứng minh tứ giác ABOC nội tiếp. Nhìn hình vẽ ta thấy tứ giác ABOC nội tiếp. Bởi vì trong hình vẽ này ta nhận thấy có hai tam giác vuông là ABO và ACO có chung cạnh huyền AO. Rồi chúng ta chứng minh 4 điểm ABOC thuộc một đường tròn. Ta gọi tên nó là đường tròn G. Tức là đầu tiên chúng ta chứng minh 3 điểm ABO thuộc đường tròn G. Và sau đó chúng ta chứng minh 3 điểm ACO cũng thuộc đường tròn G. 3 điểm ABO thuộc đường tròn tâm G bởi vì cái tam giác ABO vuông tại B. Tam giác ABO vuông tại B bởi vì AB vuông góc với OB tại B. Lý do AB vuông góc với OB tại B bởi vì AB là tiếp tuyến tại B của đường tròn O. Cũng tương tự như vậy, để chứng minh 3 điểm ACO thuộc đường tròn G thì ta chứng minh tam giác ACO vuông tại C. Tức là cần có AC vuông góc với OC tại điểm C. AC vuông góc OC tại C bởi vì AC là tiếp tuyến tại C của đường tròn O. Ta đi vào ghi lời chứng minh của bài toán này. Thứ nhất, ABAC là hai tiếp tuyến tại B và C của đường tròn O. Suy ra AB vuông góc với OB tại B
và AC vuông góc với OC tại C. Từ đó ta suy ra tam giác BAO vuông tại B và cái tam giác CAO vuông tại C. Tam giác BAO và tam giác CAO là hai tam giác vuông có chung cạnh huyền AO. Do đó 4 điểm ABOC thuộc đường tròn, đường kính là AO. Ta kết luận, vậy tứ giác ABOC nội tiếp đường tròn G. Tiếp theo ta sang ý thứ hai là chứng minh AO vuông góc với BC. Để chứng minh AO vuông góc với BC tại điểm H thì chúng ta chứng minh rằng AO là trung trực của BC. Và muốn chứng minh AO là trung trực của BC thì nhìn hình vẽ chúng ta có ngay là OB bằng OC vì cùng bán kính, tức là điểm O cách đều hai đầu mút đoạn thẳng B và C. Có OB bằng OC vì cùng bằng bán kính R của đường tròn O. Điều này giả thiết cho. Và ý thứ hai là AB bằng AC vì AB và AC là hai tiếp tuyến cắt nhau tại A của đường tròn O. Từ đây chúng ta có thể ghi lời chứng minh như sau. Ta có AB bằng AC vì AB và AC là hai tiếp tuyến cắt nhau tại A của đường tròn O. Còn OB thì bằng OC vì cùng bằng bán kính R của đường tròn. Do đó AO là trung trực của BC, nên AO vuông góc với BC. Như vậy đến đây là điều phải chứng minh thứ hai trong phần A. Ta sang câu B, chứng minh Y là trung điểm của CK. Để chứng minh Y là trung điểm của CK, ta chứng minh rằng CK bằng 2 lần IK. Thực hiện nhân cả hai vế của đẳng thức trên với OB, ta có CK nhân OB bằng 2 IK nhân với OB. Như vậy là CK nhân OB bằng, ta sắp xếp lại biểu thức bên vế bên phải là bằng IK nhân với 2 OB, mà 2 OB chính là đường kính BD. Do đó chúng ta phải chứng minh CK nhân OB bằng IK nhân với BD. 2 lần OB bằng DB bởi vì OB bằng OD bằng bán kính R. Như vậy lúc này ta phải đi chứng minh CK nhân OB bằng IK nhân DB. Để chứng minh CK nhân OB bằng IK nhân DB, chúng ta dùng một tích trung gian. Đầu tiên chúng ta chứng minh CK nhân OB bằng AB nhân DK. Sau đó chứng minh tích AB nhân DK bằng IK nhân DB. Muốn chứng minh CK nhân OB bằng AB nhân DK, ta lập tỷ số. AB và DK nằm trên đường chéo thứ nhất, còn CK và OB nằm trên đường chéo thứ hai. Như vậy lúc này ta cần có AB trên CK bằng OB trên DK. Tức là ta cần phải có tam giác ABO đồng dạng với tam giác CKD. Ta nối C với D để có cái tam giác CKD. Để chứng minh tam giác ABO đồng dạng tam giác CKD thì ta nhận thấy đây là hai tam giác vuông có thêm góc nhọn bằng nhau, tức là góc O và góc D. Như vậy để chứng minh hai tam giác đồng dạng thì chúng ta chứng minh góc B bằng góc K bằng 90 độ và góc O1 bằng góc CDK. Góc O1 bằng góc CDK bởi vì AO song song với CD. AO song song với CD bởi vì cùng vuông góc với BC. Góc B bằng góc K bằng 90 độ bởi vì đề bài đã cho AB là tiếp tuyến tại B của đường tròn O. K là hình chiếu của điểm C trên BD. Tiếp theo ta đi chứng minh AB nhân DK bằng IK nhân DB. Ta cũng lập tỷ số là phải chứng minh IK trên AB bằng DK trên DB. Tỷ số IK trên AB bằng DK trên DB khi mà tam giác AOB có IK song song với AB. Lúc này chúng ta dùng hệ quả của định lý Thales. Muốn IK song song AB thì ta đi chứng minh CK song song với AB. CK song song với AB bởi vì hai đường thẳng này cùng vuông góc với BD. Giờ giả thiết cho. Bây giờ ta vào trình bày cái bài chứng minh phần B.
Ta có góc BCD bằng 90 độ vì là góc nội tiếp chắn nửa đường tròn đường kính BD. Từ đây ta suy ra CD vuông góc với BC tại C. AO vuông góc với BC tại H. Lý do là ở câu A đã chứng minh được AO là trung trực của BC. Từ hai điều này ta suy ra được CD song song với AO bởi vì cùng vuông góc với BC. Ta suy ra AO song song CD thì suy ra góc O1 bằng góc CDK. Góc này ở vị trí đồng vị. Lúc này tam giác ABO và tam giác CKD có. Góc O1 bằng góc CDK. Ta chứng minh ở trên. Và góc ABO bằng góc CKD bằng 90 độ. Lý do là AB vuông góc với OB tại B. Và K là hình chiếu của C trên BD. Nên tam giác ABO đồng dạng với tam giác CKD theo trường hợp góc góc. Từ đó ta suy ra các cạnh tương ứng tỷ lệ, đó là AB trên CK bằng OB trên DK. Do đó ta suy ra CK nhân với OB thì bằng AB nhân với DK. Đây là điều 1 của phần này. Ta lại có CK song song với AB bởi vì chúng cùng vuông góc với BD. Nên tam giác ADB có IK thì song song với AB. Do điểm Y thuộc vào CK. Nên ta suy ra IK trên AB bằng DK trên DB. Theo hệ quả của định lý Thales. Do đó ta suy ra tích độ dài AB nhân với DK thì bằng IK nhân với DB. Ta gọi đây là điều số 2. Như vậy từ 1 và 2 ta suy ra CK nhân với OB thì bằng IK nhân DB. Mà DB thì bằng 2 lần OB. Bởi vì BD là đường kính của đường tròn O. Ta thay thế DB bằng 2 OB thì ta được CK nhân OB bằng IK nhân với 2 lần OB. Ta sắp xếp lại các thừa số ở cái vế bên phải thì ta có là CK nhân với OB thì bằng 2 lần IK nhân với OB. Ta thực hiện chia cả hai vế cho OB thì ta được CK nhân OB trên OB bằng 2 IK nhân OB trên OB. Thực hiện rút gọn OB đi thì ta được là CK bằng 2 lần IK. Điểm Y thuộc CK mà CK bằng 2 lần IK. Nên Y là trung điểm của CK. Đây là điều phải chứng minh. Ta sang câu C. Đường thẳng BD và đường thẳng AC cắt nhau tại S. Tia SI cắt AB tại M. Giả sử OA bằng 2R. Hãy tính diện tích của tứ giác AMOC theo R. Diện tích tứ giác AMOC bằng diện tích tam giác AMO cộng với diện tích tam giác ACO. Bây giờ chúng ta thực hành tính từng diện tích một tam giác này. Với tam giác ACO thì diện tích của nó bằng 1/2 của AC nhân với OC. Bởi vì đây là tam giác vuông tại C. OC thì đề bài cho bằng R là bán kính của đường tròn O. Như vậy chúng ta phải đi tính AC. Đề bài cho biết OA bằng 2R, do đó chúng ta tính AC nhờ định lý Pythagore. Tam giác ACO vuông tại C. Nên AC sẽ bằng căn bậc 2 của AO bình trừ đi OC bình. Tức là OA bình bằng OC bình cộng AC bình theo định lý Pythagore. Để tính AC,
ta cần biết AC bình cộng OC bình bằng OA bình. Theo định lý Pythagore cho tam giác ACO vuông tại C. OA thì bằng 2R, OC bằng R. Do đó chúng ta sẽ tính được AC. Tiếp theo ta tìm cách tính diện tích của tam giác AMO. Thì ở đây ta thấy OB vuông góc với AB, M thì nằm trên AB. Do đó diện tích tam giác AMO chính bằng 1/2 của OB nhân AM. OB thì bằng bán kính R, chúng ta đã biết. Như vậy lúc này ta phải đi tính AM. Để tính AM ta cần biết tỷ số CI trên AM bằng CK trên AB. Và CI thì bằng 1/2 CK, chúng ta đã chứng minh ở câu trên. Để chứng minh CI trên AM bằng CK trên AB, ta dựa qua các cái tỷ số trung gian nhờ các tam giác SAM, SMB và SAB. Như vậy ta cần chứng minh CI trên AM bằng SI trên SM và SI trên SM thì bằng SK trên SB và SK trên SB thì bằng CK trên AB. Ta dựa vào ba cái tam giác ở trong hình. Ý thứ nhất là muốn chứng minh CI trên AM bằng SI trên SM thì ta đưa vào cái tam giác SAM. Tam giác này có cạnh CI song song với AM. Ý thứ hai là ta chứng minh tỷ số SI trên SM bằng SK trên SB. Lúc này ta dựa vào cái tam giác SMB có IK song song với MB và dựa vào định lý Thales. Cuối cùng cần chứng minh SK trên SB bằng CK trên AB. Thì ta dựa vào tam giác SAB có CK song song với AB. Thì lúc này chúng ta dùng hệ quả của định lý Thales. CI song song AM, IK song song MB và CK song song AB là do CK song song với AB, I thì thuộc CK và M thì thuộc AB. CK song song AB bởi vì CK vuông góc BD và AB cũng vuông góc với BD. Bây giờ ta đi tính diện tích của tứ giác AMOC theo R. Đầu tiên ta đi nhánh thứ nhất. Ta có tam giác ACO vuông tại C. Lý do là AC là tiếp tuyến tại C của đường tròn O, cho nên AC vuông góc OC tại C. Nên AC bình cộng OC bình bằng OA bình theo định lý Pythagore. Ta thay OA bằng 2R và OC bằng R vào thì ta có AC bình cộng R bình bằng 2R tất cả bình. Nên suy ra AC bình bằng 3R bình. Từ đây ta suy ra AC bằng R căn 3. Tính được AC rồi thì chúng ta sẽ đi tính diện tích tam giác ACO. Nó sẽ bằng 1/2 của AC nhân với OC. Vậy bằng 1/2 của R căn 3 nhân với R. Kết quả bằng R bình nhân căn 3 tất cả trên 2. Công thức tính diện tích tam giác ACD ta gọi đây là điều 1. Ta lại có CK vuông góc với BD vì K là hình chiếu của C trên BD. Còn AB vuông góc với BD vì AB là tiếp tuyến tại B của đường tròn O. Từ hai điều này ta sẽ suy ra được CK song song với AB. Đầu tiên ta xét tam giác SAM có CI song song AM vì CK song song với AB. Điểm I thuộc CK và điểm M thuộc AB. Nên ta suy ra CI trên AM bằng SI trên SM. Điều này chính là hệ quả của định lý Thales. Ta gọi điều này là điều số 2.
Tiếp theo ta xét tam giác SBM có IK song song với MB. Lý do là CK song song với AB. Điểm Y thuộc CK mà điểm M thuộc AB. Nên ta suy ra tỷ số SI trên SM bằng SK trên SB. Điều này là do định lý Thales. Gọi đây là điều số 3. Tiếp theo ta xét tam giác SAB có CK song song với AB. Do chứng minh ở trên. Do đó chúng ta suy ra tỷ số SK trên SB bằng CK trên AB. Đây chính là hệ quả của định lý Thales và ta gọi là điều số 4. Từ các điều 2, 3 và 4 thì ta suy ra tỷ số CI trên AM bằng CK trên AB. Mà CI thì bằng 1/2 của CK. Chúng ta đã chứng minh được Y là trung điểm của CK. Thay CI bằng 1/2 CK thì ta được CI nó là 1/2 của CK trên AM thì bằng CK trên AB. Mục tiêu của chúng ta là đi tính AM, cho nên suy ra AM bằng nó là 1/2 của CK nhân với AB rồi chia cho CK. Chúng ta rút gọn CK đi, như vậy cuối cùng nó bằng 1/2 của AB. AM bằng 1/2 của AB cũng bằng 1/2 của AC và bằng 1/2 nhân với R căn 3. Vì AB bằng AC là hai tiếp tuyến cắt nhau. Tính được AM rồi thì bây giờ chúng ta bắt tay vào tính cái diện tích của cái tam giác AMO. Ta tính được diện tích tam giác AMO bằng 1/2 OB nhân AM là do OB vuông góc với AB, tức là nó vuông góc với đường kéo dài của AM. Đó, chúng ta dùng công thức tính diện tích tam giác bằng đáy nhân chiều cao chia 2 đó. Chúng ta thay số vào thì được diện tích tam giác AMO bằng 1/2, thay OB bằng R và thay AM bằng 1/2 R căn 3. Như vậy diện tích tam giác AMO bằng R bình căn 3 trên 4. Đánh số tìm được diện tích tam giác AMO là điều số 5. Diện tích tứ giác AMOC bằng diện tích tam giác AMO cộng với diện tích tam giác ACO. Vì đây là hai cái tam giác mà không có điểm trong chung. Chúng ta thay số vào thì bằng R bình căn 3 trên 4 cộng với R bình căn 3 trên 2. Chúng ta thực hiện quy đồng bằng R bình căn 3 trên 4 cộng với 2R bình căn 3 trên 4. Do đó kết quả là 3R bình căn 3 trên 4. Chúng ta kết luận là vậy. Diện tích tứ giác AMOC theo bán kính R nó bằng 3R bình nhân căn 3 trên 4 đơn vị diện tích. Bài học hôm nay tạm dừng tại đây. Các em vui lòng bấm like, đăng ký kênh ủng hộ cô và chia sẻ kênh của cô cho các bạn khác cùng học toán với cô nhé. Cô thân ái chào các em.